Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tạng Thư Sinh tứ tập 26, quy luật thọ mạng theo cách nhìn của Từ Thư Tây Tạng, vấn nạn làm dung máy móc nhân tạo và xử bảo động y khoa. Giây phút lâm chung có ý nghĩa quyết định toàn bộ số phận và tương lai của một sinh mệnh. Tất cả các chướng từ nghiệp lực trong tàng thức đều sẵn sàng phát động vào lúc này. Tuy nhiên, trong khi người Tây Tạng chuẩn bị cho giờ phút này cực kỳ cẩn trọng, thì nền y học hiện đại đang làm dụng khoa học và kỹ thuật một cách máy móc để kéo dài đời sống về mặt sinh học thêm vài giờ, vài phút, dù thâm tâm họ biết rõ bệnh nhân khó có thể sống quá một buổi. Việc sử dụng các dụng cụ kích tim bằng điện, các loại ống thổ, thuốc hóa học cực mạnh lên thân thể một người già, yếu vốn đã cạn kiệt năng lượng sẽ gây ra những xáo trộn kinh hoàng cho tâm lý của họ. Chắc chắn một người trước khi chết phải chịu đựng cảnh bị điện giật lung tung, bị dao kéo mở xe khắp mình, bị găm đầy các loại ống truyền thuộc, thì không thể nào giữ được sự thoải mái hay định tĩnh để ra đi. Trước thực trạng nan giải này, Linh mục Thomas cũng đã đưa ra một lời cảnh cáo đầy sắc bén. Phần lớn các quốc gia tân tiến đã đổ ra biết bao nhiêu tiền bạc và công sức chỉ để tìm các phương pháp kéo dài sự sống nhân tạo, dù chỉ trong vài giờ, vài ngày ngắn ngủi. Thế nhưng, họ lại hoàn toàn không hề chú ý đến việc giáo dục con người về ý nghĩa đích thực của đời sống, mà không một ai trên cuộc đời này có thể tránh được. Phải chăng nền văn minh kỹ thuật càng tân tiến bao nhiêu, con người càng đánh mất đi nhân tính bấy nhiêu? Và nội dung chính hôm nay là quy luật thọ mạng theo cách nhìn của Từ Thư Tây Tạng. Đời sống của mỗi con người đều chịu sự chi phối của nghiệp quả. Theo cách trình bày của Từ Thư Tây Tạng, cái chết không phải là một biến cố hoàn toàn ngẫu nhiên. Nó có liên hệ mật thiết với nghiệp quả của mỗi cá nhân. Mỗi đời sống đều vận hành trong một tiến trình nhân duyên riêng của nó, và bản chất của cái chết cũng nằm bên trong tiến trình ấy. Sự chết xảy ra khi nghiệp quả của kiếp sống đó đã được chi trả xong. Nó giống như một ngọn đèn. Khi dầu còn thì đèn còn cháy. Khi dầu cần thì ngọn lửa từ tắt. Hình ảnh này cho thấy cái chết không được nhìn như một sự trừng phạt. Cũng không phải một tai họa bất thường, mà là một giai đoạn tự nhiên trong tiến trình vận hành của đời sống. Tuân theo quy luật nhân quả và duyên sinh, mọi sự vật đều hình thành khi đủ duyên và tan rã khi duyên hết. Đời sống của con người cũng không nằm ngoài quy luật đó. Nếu vậy, thọ mạng có phải là một con số cố định? Nếu tuổi thọ đã do nghiệp quả quyết định, liệu nó có hoàn toàn bất biến hay không? Câu trả lời của Ngài là không. Thời gian của một kiếp sống có thể thay đổi dài hơn hoặc ngắn đi tùy theo nhân duyên. Ngài không mô tả thọ mạng như một bản án đã được viết sẵn và không thể thay đổi. Ngược lại, trong quá trình sống, con người vẫn đang tiếp tục tạo ra những nhân duyên mới. Và những nhân duyên ấy có thể tác động đến đời sống hiện tại. Vì thế, một người biết giữ gìn thân tâm, thực hành thiền định, sống điều độ và tạo nhiều thiện nghiệp có thể làm tăng trưởng tuổi thọ. Và ngược lại, nếu liên tục làm tổn hại thân thể, sống buông thả hoặc tạo nhiều nghiệp bất thiện, tuổi thọ có thể bị rút ngắn. Nếu quan sát kỹ sẽ thấy, trong tâm của lập luận này không nằm ở việc kéo dài sự sống bằng mọi giá, mà nằm ở mối liên hệ giữa cách sống và kết quả của đời sống. Ngài đang nhấn mạnh rằng nghiệp không phải là điều gì xa xôi. Nó đang được tạo tác từng ngày qua hành động, lời nói và tâm niệm của mọi người. Quán niệm tăng trưởng thọ mạng bằng cách phóng sinh và ăn chay. Người Tây Tạng có một niềm tin sâu sắc dựa trên quy luật nhân quả. Gieo nhân giết hại sinh vật thì nhận quả báo đời sống ngắn ngủi. Gieo nhân phóng sinh, cứu giúp các sinh vật khác thì đời sống được tăng trưởng. Dưới ánh sáng của Phật Pháp, đây là sự vận dụng rất trực tiếp của luật nhân quả. Không phải cầu xin một quyền lực bên ngoài ban cho tuổi thọ, mà là tạo ra những nguyên nhân mới để chuyển hóa những điều kiện đang có. Họ tin rằng cứ 7 năm ăn chay trường, không ăn thịt cá, không sát sinh, sẽ giúp kéo dài tuổi thọ thêm 1 năm. Và việc phóng sinh chim, cá có thể giúp con người thoát khỏi các căn bệnh hiểm nghèo một cách kỳ diệu. Nhưng có một nghịch lý văn hóa giữa phương Tây và Tây Tạng hiển nhiên, đã sinh ra trên đời thì ai cũng phải chết.
Thế nhưng, cách con người nhìn về sự sống và sự chết lại rất khác nhau. Đại sư Sogyal Rinpoche từng nhận xét, trong khi người Âu Mỹ đặc biệt chú trọng đến ngày sinh, thì phong tục của người Tây Tạng chúng tôi lại chú trọng đến ngày chết. Chỉ một câu nói ngắn gọn ấy đã cho thấy hai cách nhìn hoàn toàn khác nhau về đời người. Chúng ta thường nhớ ngày sinh nhật của mình, tổ chức tiệc sinh nhật linh đình hàng năm. Ngược lại, trong truyền thống Tây Tạng, điều được xem trọng không phải là ngày sinh, mà là ngày chết hay ngày dở. Họ thường tự hào kể về việc tổ tiên, ông bà của mình đã chết một cách tự tại như thế nào. Họ tổ chức các ngày lễ dở một cách vô cùng trang trọng và kính cẩn. Điều được nhắc đến nhiều hơn là họ đã sống ra sao và đã ra đi như thế nào. Họ xem cái chết không phải là đoạn kết, mà là thời điểm quan trọng nhất của cả một đời người. Bởi theo quan niệm của họ, giây phút lâm chung chính là lúc toàn bộ công phu tu tập, đạo đức và nội tâm của một con người được biểu lộ rõ ràng nhất. Hai thước độ giá trị khác nhau. Từ sự khác biệt đó, hai nền văn hóa cũng hình thành hai cách đánh giá con người khác nhau. Trong xã hội hiện đại, giá trị của một người thường được nhìn qua những gì họ đạt được khi còn sống. Họ có địa vị gì, sở hữu bao nhiêu tài sản, có danh tiếng hay thành công đến đâu. Trong khi đó, người Tây Tạng lại chú trọng nhiều hơn đến đời sống nội tâm. Họ quan tâm một người đã sống với tâm thức như thế nào, đã chuyển hóa được bao nhiêu tham lam, sân hận và sợ hãi. Bởi theo họ, tài sản và danh vọng đều phải bỏ lại phía sau. Chỉ có nghiệp lực và trạng thái tâm thức là tiếp tục đồng hành cùng một sinh mệnh sau khi rời khỏi cõi đời này. Còn khi hỏi quan niệm về một cái chết lý tưởng trong nền văn minh hiện đại, nhiều người mong muốn kéo dài sự sống, sự trẻ đẹp càng lâu càng tốt. Ngay cả khi phải nằm bất động trên giường bệnh, và sự sống chỉ còn được duy trì bằng thuốc men cực mạnh và máy móc hỗ trợ. Trong khi đó, lý tưởng của người Tây Tạng lại hoàn toàn khác. Một cái chết đẹp không nằm ở việc sống thêm được bao lâu, mà nằm ở cách người đó đối diện với giờ phút cuối cùng. Trong các ghi chép truyền thống, hình ảnh được tôn kính nhất là một người biết trước thời điểm ra đi của mình. Họ bình thản dặn dò con cháu, thu xếp mọi việc còn dang dở. Sau đó ngồi ngay ngắn trong tư thế thiền định, tuân niệm hoặc quán tưởng, và lặng lẽ buông hơi thở cuối cùng trong sự tỉnh thức. Đối với người Tây Tạng, đó mới là một cái chết phi thường, không phải vì có phép màu nào xảy ra, mà vì người ấy đã chiến thắng được nỗi sợ hãi lớn nhất của con người. Đó là nỗi sợ trước chính cái chết của mình, bởi ngày sinh chỉ là điểm bắt đầu của một hành trình. Còn giờ phút lâm chung mới là thời khắc quyết định, hướng đi tiếp theo của tâm thức trên vòng luân hồi. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên. Giữa đời thường hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.